Để tiếp theo đây là bài Nang Thơ Cẩm Tú. Bài này Đức Thầy viết tại Nhân Nghĩa, ngày 29 tháng 5, năm Canh Thìn. Trời thanh lặng gió đưa hiu hắt, ngồi thơ phòng thân bắc lạnh lùng. Gắm xác trần còn cách chi cội thung, đâu có được cái dù mùng quạt gió. Cơn mừng vui nào ngờ lối ó, dội bay ngang rồi xót ca đi luôn. Chữ ngắm ngồi lụy ngọc kiểu tuôn, nào phải giống chim muôn điệu thu. Lìa quê hương quanh câu nghĩa cũ, bời xa cơ phàm hấp vi thủ đã lâu. Cuộc lung tung rối đắm trời âu, nên còn ngại bước đường trở gốc. Tiếng riêng tan tay nghe thành đi thoát, trăm mỹ ngàn nhà bốn đảo ước mơ. Con lạc cha con hơi u ơ, thầy xa cớ ngẩn ngơ thương mơ. Ngóng trong chờ dẫn thời đưa đến, đi đằng chung cùng một kỳ tiết huynh tương. Cây ngô đồng hứng vẽ đường sương, cho chim phụng mặt tình sẽ muôn. Cánh sum dày mây lạnh bay tủa, cả trời nam lưỡi búa thiên lang. Chữ thánh hiền mới được nôm na, ta thỏa chi hô hào trung nghĩa. Giống hiền xưa bây giờ mới tiểu, dốc khi chờ ngày bóng mi trổ thơm thoáng. Tuy ngày nay chưa được ấm mi no, sao được giữa nơi non nhược thủy. Đây trưng bày khuyên gìn căn kỹ, đờn những câu tỉ mỉ trung hồn, cho người lành giả bắt kỳ nôn, cúi đầu trước quy y Phật kỳ pháp. Quảng chi thân bị mưa nắng táp, nơi sang vào ấm mi áp mặt ai. Dè cho dân lập chí ở đâu mài, khóa tàn ốc tinh thần vô nhược. Thân nặng nề như chim ô tước, quyết làm xong mi cầu đã xong ngân. Nên chẳng màng bao ngọc châu trân, miệng con thảo nhường ân thánh đế.
hùng dựng nên thời thế xa chi loài trùng dế nhỏ nhen. Dội đem lòng cương thi ghét hen, thêm cùng bớt tiếng kèn lời quyền. Chúng mâm tí ngưu đầu má diễn đang trong ngày tới số bát hồn. Cõi âm thần bệnh sai dịch ôn, chờ mãn phước ra tay bè hồng. Cửa tiếng ban hai còn phai cổng, nhà trai tương cửa đóng then gài. Con nào hiền thì vẹn thảo ngay, đứa ngộ nghịch một mai đức ký cổ. Nhìn gương kiến sao không biết cơ hổ lũ gian thần, nào biết tổ tông. Làm âu sầu một góc trời đông, bị miệng sói thổi lòng tìm vết. Văn can thường đem ra bài trích dạch chỉ lời cổ tích người xưa. Nghĩ gì đâu có cuộc dài bừa, cho lăn lóc những người mới tình. Phải chi Phật lấy ngay bình tình, đưa cho trần được tình chút tâm. Mãi để câu chi diệu thầm thầm, cho sanh chúng rừng lâm ni khó mờ. Được gió nhẹ ngờ đâu dễ thở bóng như giông luồng âm khi nặng nề. Phải ngóng chờ cho phụng gặp kê, ấy thời đại thánh tiên trổ mặt. Càng nhìn dân lòng tơ siết chặt đau chi bằng đau khúc đoàn trường. Ước sao mà thuần gió bươm trương, đọa bát nhã trước tôi lương đông. Ngày vui tươi cũng đã lo bóng, cớ sao đời còn mãi say sương. Không tìm thầy đăng hướng phước thừa, ngài lắp hồi tay chinh nhành quê. Trao thân phận rạng danh hiếu để, thỏa vàng thầy nơi chúng mây rồng. Đừng chia lìa bắt tổ nam tông, chỉ biết giống lạc hồng thường cổ. Tai nghe chi những câu ai ơ, lòng từ bi chớ cố lời dèm.
đạo hiểu rồi ngôn tờ gọi nem, tuy gọi thế lấm lem trần tục. Mây ganh hờn đầy lòng nghi ngút, dữ dạ trong rừng đục mới màu. Thân bần tăng mặc bộ rồng nâu, cuộc thiên lý một bầu đều hàng. Đến kỳ thế danh thầy chạm đi bản, trên đài cao gọi các linh hồn. Nay ngu khờ len loại hương thun, sao đắc đạo tiếng đồn bốn biển. Giang giới sâm ra tài sửa kiện, kể cùng ca nghi lửa tuyên con lành. Tuy lại tăng không thể sanh thành, nhưng thương hết ra tài dài dỗ. Đời phải biết suy kiếm nghiệm mi cổ thông cơ đồ, dựng nghiệp thánh hiền. Ta quyết lòng dứt nợ hoang khiên, cứu ba tánh khỏi nơi lao khổ. Gà lôi sớm mượn quay tố hộ, có một ngày rớt lốt khi hộ hang. Nhu hiền hòa nhược ác thắng can, đời cùng đạo bi quan ly hiệp. Tâm lòng thành gian chung chớ kiếp, đức từ bi tiếp dân linh hồn. Nén hương nguyện cầu với Phật tôn, ban phước huệ cứu nàng dương thế. Nhớ thuở nhỏ nhờ ơn nghi bồng bế, nay được nên ni giai dễ trưởng thành. Ngắm cuộc đời hai chữ trượt thanh, thân hành đạo giảng danh khắp chung. Nhưng ngặt kia nỗi gặp đời hỗn độn, câu quân nghi thần phụ tử ra trời. Khuyên tu hành hao sức tổn hơi, chẳng hề mở miệng ra than trách. Hãy bỏ dứt tâm tình kêu cách, cả khi con lành khá chọn ai đường. Tuy thân thầy lướt cuộc gió sương, mà thoả chí tan bồng nị hồ thi. Câu trưởng phu là trang nghĩa sĩ, chứ anh tài của đấng trung lương. Phần tu hành đang bát rau tương, miễn cầu được an khương bốn bề. Rung chuông lành bằng muôn tiếng kể, gọi hồn người hành thiền truy kinh.
xa khuyên dân hẹn có sân minh, chiều ba tanh nước cầu thề hài. Miền tâm được hư vô tồn tại, sống mi ở trần hối cải tiền phi. Sống làm sao vẹn chữ tu mi, sống dùng dậy lâu mài nam tử. Tự như nhiên hoài phong má tiên tứ, bút thần linh ý mượn mật tay đề. E dương trần công diệt trễ bê, nên dục thúc nhân sanh cài cây. Dũng ba nhà lên dây đợn khải, lo cho đời quên dốc mớm gầy. Ngài hằng mong gặp hội rồng mây, xanh men mét cũng thầy thịt xác. Đi tới đâu giúp người khao y các, ngặt giếng sâu khói múc kỳ màu đầy. Trong suốt ngày làm việc lấy quay, dùng giấy mực trưng bày đạo đức. Biết bao giờ gái trai tỉnh thức, trẻ cùng già đồng yếu Phật giáo. Nương hùng phong trỗi dòng cuồng ca, ca cuộc thế ca cầu huynh đạo. Buổi nhập tiệc trải vai tràng pháo, khói mịt mù văng nghi xác đầy đường. Cuộc đời nay như ngựa buông cương, khó dừng lại gió cu lập đi bập. Mặt nước biển lô nhô lặng nghi hợp, chim đua bay ơi cá lại tranh mồi. Ngọn thủy triều nô nước trục sôi, bầu trái đất một phen lung chuyển. Ta là kẻ tu hành thiện kiến, xét thế trần luận biện đôi điều. Chớ đâu nào bài viết trớ trêu, muôn giác tỉnh người mê trở lại. Mong sanh chúng học đều thông mi thái, rèn tâm mi lành bạc ái trao triêng. Hành đạo thiền cấp cấp sớm khuya, lòng thương chúng quyền răng nghĩa đủ thế. Mà nào khác chợ chưa đổ ế, ban ra rề ít kẻ hỏi muôn. Mạng lo theo lối mới tranh đua, lại bỏ ngón xe xua học thức. Thân hèn yếu lại vô năng lực, chẳng tìm nơi thuốc nhiễm sửa gân.
miền toàn lời bắt trước Chúa Tần, muốn chôn sống anh tài nhu sĩ. Nhưng mắt khi phải từ bi lập chí, lược cùng thao thao lược vàng hai. Của thần tiên đàn sắp sẵn bài, nhờ ơn món giúp thêm chí càng. Miệng nhếch môi đầy văn tao nhã, hàng bút thần thơ đã đề khai. Khó làm cho hiền thánh lung lai, chỉ tươi nước dùng phần cây quê. Thêm mắt phải tay chàng nhạc nghĩ, cần thầy xưa định việc an dân. Tiết trung lượng hiểu nghĩa ra ngần, ông bàn cử mẹ ghi chạm thịt. Luận sơ sơ cho dân nghi rõ tích, để chờ ngày quan võ hô phong. Ban cho đời thoát chứ cái nồng, nay dục túc cầu quân tu kỳ. Ngày nào mà Phật tiên nghi tỏa vị, ấy thời lai bình trị muôn dân. Khắp các nơi chư quốc xưng thần, trong bốn biển chúng dân lạc nghiệp. Theo dõi gót người xưa mới kịp, dừng mây lành ngôi sắc khi hào quang. Phật thánh tiên đông đồ lướt khi sang, miền Nam địa phân chia đẳng cấp. Nước cờ mới nay đã khởi sắp, chỗ tài hay biển lấp phi non dời. Dưới cùng mi trên đi ám đàm khi trời, cả thế giới mưa hoàng gió thuần. Tạo nền mong thanh quân đặt vững, nơi triều ca gãy dừng tôi hiền. Giờ mắt câu thiên lý dị nhiên, nên còn đại thiên hoài nấy lình. Tỏ tình đời ít câu cung thịnh, mong mi can quan vào cửa xem tuồng. Có cùng cây điệu thú chim muôn, nhân giới vất quần lai bồn tanh. Đó mới biết ai là Phật thánh, ai thảo hiền, ai lỗi đau nhà. Đồng hát câu phụ tử khai ca, chúc trăm hoa muôn nhà thành thơi. Bồ đào rượu thanh
tràng tiên. Muôn năm cộng lạc ngỡ Chúa hiền tôi.